Đó là thờ ngẫu tượng. Ngẫu tượng là gì? Đó là những sự vật do con người làm ra. Những sự vật trong thiên nhiên Thiên Chúa làm nên. Thờ phượng những sự vật đó mà không nhận ra Chúa đã là ngu rồi. Bây giờ tệ hơn nữa đó là đi thờ phượng cầu khẩn với những sự vật mà tay con người làm ra. Đối với tác giả sách Khôn Ngoan thì điều này tai hại hơn nhiều, tệ hại hơn nhiều. Và ông ấy diễn tả, xin lỗi, một cách cay độc lắm à. Ta lấy ví dụ nha. Chương 13 câu 11 viết rằng: kìa anh thợ mộc cưa một khúc cây dễ chế biến, anh ta lẹ làng tước hết vỏ, rồi làm thật khéo tay, chế ra đồ dùng ích lợi cho cuộc sống. Xong việc, anh lấy những mẩu thừa đem nấu nướng thức ăn, rồi anh ăn thỏa thích. Nhưng còn lại một mẩu chẳng dùng được việc gì, vì cong queo và đầy mấu đầy mắt. Anh đem ra khắc khắc chạm chạm cho qua giờ. Anh chạm trổ vào những lúc rảnh rỗi, khéo léo tạc ra một hình người, hoặc làm cho giống một loài vật hèn kém, sơn đỏ phết hồng lên mặt mũi, che lấp những vết dơ. Rồi anh dọn một nơi thích hợp trên tường, đặt nó lên, đóng đinh cho chắc. Rồi bỏ cái câu 16 đi. Thế mà anh lại chẳng ngượng ngùng lên tiếng khẩn cầu trước vật không hồn ấy, trong những chuyện liên quan tới của cải vợ con. Thế tác giả có vẻ cay độc lắm. Lấy hình ảnh của anh thợ mộc đấy, gỗ đó, thì ông ấy làm cái này làm cái nọ, rồi những đầu thừa đuôi thẹo thì ông đem xuống ông ấy đốt bếp. Nhưng mà nó còn dư lại một cái mẩu mà cũng không đáng để mà đốt bếp nữa cơ, bởi vì nó đầy mấu đầy mắt. Thì ông ấy vác ra, ông ấy khắc khắc chạm chạm, thế là nó thành một tượng. Và ông ấy gắn lên trên tường, ông bảo đấy là tượng thần. Thế là bắt đầu ông cúi mình, ông thờ lại, ông ấy cầu xin. Tác giả nói thiệt là cay độc. Nếu mà ta đọc ở dưới đó thì sẽ thấy tác giả dùng một hình ảnh khác, không còn phải là ông thợ mộc, mà là ông thợ nào nữa? Ông thợ gốm. Đấy, ông thợ gốm cũng lại làm như vậy, lấy đất nắn hình người. Và sau đó tác giả phê phán một câu thôi, đúng hơn là từ câu 18 đến câu 19. Các anh chị đọc một coi sẽ thấy nó đau đớn, nó sâu sắc. Với vật không hồn anh xin sự sống, với vật không kinh nghiệm anh xin sự giúp đỡ, với vật không đi được nửa bước anh xin ơn thượng lộ bình an, với vật không nhích nổi đôi tay anh xin cho mình nhiều sức lực, cho việc tay mình làm được mỹ mãn thành công. Ông này chắc ông ấy bút chiến được, thấy không? Nói bằng một giọng văn nó châm biếm mà đọc thấy nó nhức nhối. Mình lại xin thượng lộ bình an, tưởng xin ai? Xin với cái khúc gỗ mà tự nó không nhích được một bước. Rất là đau đớn. Nhưng mà chúng ta đừng chỉ cười thời xưa nhá. Lát nữa suy nghĩ coi ngày hôm nay mình có làm tiếp vậy không? Có nhiều điều tế nhị bởi vì có thể chạm đến các tôn giáo. Nhưng mà cứ nghĩ mà coi, mình có tiếp tục một cái lối suy nghĩ và lối sống như vậy. Nhưng tác giả sách Khôn Ngoan còn sâu sắc hơn ở chỗ này này. Ông ấy không chỉ châm biếm, không chỉ phê phán, mà ông ấy còn phân tích. Và hai điều mà ông ấy phân tích tôi thấy đáng quan tâm.
đó là nguyên nhân và hậu quả. Nguyên nhân dẫn đến chỗ thờ ngẫu tượng, và hậu quả của việc thờ ngẫu tượng trong cuộc sống con người nó làm sao. Bây giờ nói đến nguyên nhân. Ở chương 14, các anh chị sẽ thấy tác giả nói hai ví dụ để mà cắt nghĩa về nguyên nhân hay là nguồn gốc của việc thờ ngẫu tượng. Ví dụ thứ nhất đó, là ông ấy nhắc đến hình ảnh một người cha bị mất con. Một người cha mất con, cho nên mới nặn hình tượng của đứa con, rồi tôn kính nó như là thần thánh vậy. Mà người cha đấy lại là người có quyền, thế là bắt mọi người cũng lại làm như vậy. Nó mới sinh ra cái chuyện là ngẫu tượng. Ông lại lấy thêm một ví dụ thứ hai nữa. Một ông lớn nào đấy, lãnh đạo của một đất nước chẳng hạn, nhưng mà ông ở xa. Thế thì dân chúng ở xa ông ấy mới lại nắn hình, nắn tượng ông ấy lên. Thế rồi tôn ông ấy như thần thánh vậy, rồi thờ ông ấy. Tác giả sách Khôn Ngoan lấy hai cái ví dụ đó cho mình thấy nguồn gốc của việc thờ ngẫu tượng nó nằm ở đâu. Những người vì ở xa không thể diện kiến long nhan để thờ kính, thì từ xa đã họa lại dung nhan, làm ra ảnh tượng vua chúa mình thờ kính, rồi xum xoe tưng bấc ông vua vắng mặt, như thể ông có mặt ở đó. Đấy. Như thể ông có mặt ở đó chứ còn có thật đâu. Nguồn gốc của việc thờ ngẫu tượng là như vậy. Thế rồi khi mà người ta thờ ngẫu tượng chứ người ta không thờ Thiên Chúa chân thật, thì hậu quả là cái gì? Tác giả cũng nói đến những hậu quả. Đó là con người ta để cho mình bị dục vọng và những sở thích tự nhiên lôi cuốn vào đủ thứ tội ác. Họ giết trẻ thơ mà tế lễ, họ làm những nghi thức bí truyền, tổ chức những cuộc lễ man rợ theo những tập tục lố lăng. Họ không coi trọng mạng sống và xem thường cuộc hôn nhân trong sạch. Người này giăng bẫy sát hại người kia, người ta giết nhau bằng thủ đoạn hoặc làm khổ nhau vì chuyện ngoại tình. Đấy, những cái hậu quả của việc thờ ngẫu tượng nó là như thế. Thế khi đọc sách thánh thì luôn luôn tôi mời các anh chị không chỉ đọc sách thánh theo nghĩa là đọc một bản văn quá khứ, mà đọc xong rồi phải suy nghĩ về đời sống của chính mình, của anh chị em mình. Ngày hôm nay ở đây cũng vậy, nói đến việc thờ ngẫu tượng thì thời đại của chúng ta vẫn được coi là thời đại khoa học kỹ thuật cao mà. Cho nên cái việc mà thờ phượng những sự vật ở trong thiên nhiên đó, có còn không? Ít thôi, phải không? Còn nhưng mà ít thôi so với ngày xưa. Nhưng mà cái chuyện con người tạo nên những ngẫu tượng để mình tôn thờ thì có không? Nhiều lắm, nhiều lắm. Ngày hôm nay người ta vẫn tiếp tục dựng những con người bằng xương bằng thịt mà cứ tôn vinh như là thần thánh vậy. Một lãnh tụ nào đấy chẳng hạn, một siêu sao điện ảnh nào đấy chẳng hạn, đang khi mà đi tìm lại lịch sử thật về những con người đó thì đầy những chuyện nhơ nhuốc, đầy những chuyện bê bối. Nhưng mà người ta vẫn cứ tiếp tục dựng lên để mà thờ. Rồi ngày hôm nay người ta vẫn tiếp tục để tôn kính những sự vật cho dù hấp dẫn lắm, như là tiền bạc, như là quyền lực. Nhưng nói cho cùng thì nó cũng là sự vật chứ gì đâu. Vậy mà người ta vẫn biến nó thành thần và để nó sai khiến mình và làm nô lệ cho nó.
Rồi cũng như ngày xưa người ta vẫn thích chạy theo những nghi lễ huyền bí. Các anh chị có nghe những giáo phái lúc sau này không? Có cả giáo phái thờ sa tăng nữa. Người ta vẫn muốn chạy theo những nghi lễ huyền bí, những cuộc lễ man rợ. Ta thấy tác giả Sách Khôn Ngoan nói cách đây 20 mấy thế kỷ, ngày hôm nay vẫn y như vậy, có khi còn nặng hơn. Mà cái nguồn gốc sâu xa là ở đâu? Là bởi vì người ta đã loại bỏ Thiên Chúa đích thực ra khỏi cuộc đời của mình. Lúc đấy tâm hồn của người ta trống rỗng đến vô cùng, và người ta phải tìm cách lấp đầy sự trống rỗng đó bằng đủ thứ hình thức. Cho nên nó giống như là một quy luật tự nhiên vậy. Ở một xã hội nào mà người ta chủ trương vô thần chẳng hạn, thì người ta bằng mọi giá phải dựng một con người làm thần thánh để thay vào Thiên Chúa mà người ta phủ nhận. Như một quy luật vậy. Cho nên ta đọc lại Sách Khôn Ngoan để học sự khôn ngoan. Sự khôn ngoan thì vĩnh cửu, không chỉ cho cách đây 20 mấy thế kỷ, nhưng mà cho ngày hôm nay nữa. Vẫn có đó những bài học rất thời sự cho ta suy nghĩ không chỉ về đức tin mà về cuộc sống của con người. Sống cho đúng với phẩm giá mà Chúa ban cho là hình ảnh của Chúa. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video